Vào một đêm khuya khi mọi người vẫn còn yên giấc thì bất ngờ một camera an ninh trên một con phố nhỏ ở Tây Ban Nha đã vô tình bắt được một thứ đáng sợ như thế này. Được biết, cảnh quay ma quái được lấy từ một camera an ninh bên trong một ngôi nhà ven đường. Lúc bấy giờ đã hơn 3 giờ sáng, khi các hoạt động trên phố vẫn còn im lìm, thì đột nhiên giữa hư không bất ngờ xuất hiện một cái đầu đang bay lơ lửng giữa không trung như thế. Mình tình bạn cũng nhận ra đó là cái đầu của một người phụ nữ có một mái tóc đen xõa xuống ngang vai. Nhưng tuyệt nhiên bạn sẽ không thể thấy điều gì khác ngoài mái tóc đen nhánh đang bay lạ đà trong không khí như vậy. Hai tuần trước, điều tra viên huyền bí Dennis đã có chia sẻ thêm một cuộc khám phá đầy lôi cuốn bên trong một ngôi nhà hoang được cho là đang có một hồn ma cô gái tên là Lina cư trú. Dennis cho biết trước khi bi kịch xảy ra, gia đình Lina có một cuộc sống bình thường như bao người khác. Nhưng vào một đêm nọ, khi cô gái đi đến bờ hồ cách nhà khoảng 2 cây số, và trước khi đến bờ hồ, Lina có đi qua một nghĩa trang cũ. Dĩ nhiên, đây không phải là lần đầu tiên Lina đi qua khu nghĩa trang này, nhưng lần cuối cùng đã xảy ra chuyện không hay. Khi trở về nhà, Lina bắt đầu có những biểu hiện lạ, như thể bây giờ cô là một con người khác. Lina đã dùng dao tấn công chính cha mẹ của mình. Lần đầu họ không sao, nhưng cuối cùng họ cũng không thoát khỏi những nhát dao oan nghiệt của Lina. Sau khi gây án, người ta cũng không thể tìm thấy cô gái. Họ tin rằng Lina đã bị ma quỷ sở hữu. Và cũng kể từ đó ngôi nhà của họ đã bị bỏ hoang. Đến tận hôm nay, Dennis đã tìm đến ngôi nhà để tìm kiếm sự thật. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Кто вы? Кто вы? Зачем она вам? Почему? Скажите, где она сейчас находится? Она мертва или жива?
Она мертва или жива? Khi Dennis thử đặt ra những câu hỏi, không lâu sau đó từ chiếc máy ECF phát ra những lời đe dọa. Lúc bấy giờ Dennis không quan tâm về những câu nói kia. Anh tiếp tục đi một vòng ngôi nhà và hỏi như thế này: Дай мне знак, если здесь кто-нибудь есть. Вот это знак. Không lâu sau khi Dennis xin cho một dấu hiệu, một mảng tường lớn đã bất ngờ đổ xuống. Nhưng đáng sợ hơn hết là sự kiện tiếp theo này. Дай еще знак. Опа. Опа. Ngôi nhà đột nhiên rung lên, như thể đang có một trận động đất xảy ra vậy. Sau cuộc điều tra sơ bộ, Dennis tin rằng những hoạt động siêu nhiên đang hiện diện ở đây và linh hồn cô gái kia rất có thể đang bị một thế lực đen tối nào đó giam giữ. Cuộc điều tra chỉ mới bắt đầu. Nếu bạn quan tâm hoặc muốn xem thêm những diễn biến tiếp theo, bạn có thể tìm đến kênh YouTube Dark Ghost Paranormal để xem được đầy đủ hơn nhé. Gần đây trên các nền tảng, đặc biệt là TikTok, đang chia sẻ những đoạn phim của một phụ nữ người Mỹ có tên là Kelly. Theo như những gì cô ấy chia sẻ trên trang cá nhân, thì Kelly có khả năng giao tiếp và nhìn thấy được người đã khuất. Cô cho biết vào một dịp tình cờ, Kelly nhận ra mình có khả năng nhìn thấy được những người đã khuất. Chính xác hơn là cô có thể nhìn thấy được gương mặt của họ thông qua một tấm vải mỏng. Và nếu như không dùng một ngọn nến bằng mắt thường, không ai có thể nhìn thấy được gương mặt của họ hiện ra trên tấm vải mỏng kia. Và sau khi chia sẻ khả năng dị thường của mình lên Internet, một số người đã tìm đến và nhờ Kelly thực hiện các bước để họ có thể nhìn thấy được gương mặt người thân của mình một lần nữa. Và đây là những lần trải nghiệm kỳ lạ đó đã được Kelly quay lại xem nha. Đúng như những gì Kelly đã chia sẻ, bằng mắt thường không ai có thể thấy được gương mặt trên tấm vải, ngoại trừ cô ấy. Cho đến khi Kelly dùng một ngọn nến đặt bên dưới, gần nơi khuôn mặt xuất hiện, thì bạn sẽ dễ dàng nhận ra những đường nét tạo ra một gương mặt như thể nó được vẽ lên vậy. Nếu bạn cho rằng đây chỉ là một trò bịp không đáng tin, thì bạn có thể tìm đến trang TikTok của Kelly để kiểm chứng nha. Ở đây bạn sẽ được xem tất cả những gương mặt kỳ lạ xuất hiện trên tấm vải kia. Và bạn sẽ dễ dàng nhận ra một điều, đó là từng gương mặt đều có một nét khác biệt, không giống nhau. Và đã là tâm linh thì việc tin hay không, nó còn tùy vào sự cảm nhận của mỗi người.